Giúp quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà một món bánh rất là dễ làm và ăn cũng rất là ngon. Đó là bánh gói hay còn gọi là bánh xíp, bánh quay dạp. Bánh với lớp vỏ bên ngoài giòn, phần nhân bên trong được phối trộn giữa các nguyên liệu, giúp cho món bánh càng thêm thơm ngon và hấp dẫn hơn. Bây giờ mình mời các bạn cùng vào bếp thực hiện món bánh này với mình nha. Nguyên liệu để mình làm món này, mình chuẩn bị 250g bột mì số 8, 10g bột gạo, cùng với 60g bơ, 200g thịt nạc xay, trứng cút, cùng với nấm mèo, cà rốt, củ sắn, miến với một ít hành, cùng với các gia vị nêm, tiêu, hành phi, muối, nước mắm, dầu hào, hạt nêm, đường và bột ngọt. Phần nguyên liệu này mình có để dưới phần mô tả, các bạn vào xem giúp mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ đi trộn bột. Mình cho vào thau 250g bột mì số 8. Mình thấy làm bánh gói hay bánh xíp, bột mì số 8 thì sẽ ngon hơn. Nếu các bạn không có bột mì số 8 thì mình sử dụng bột mì đa dụng cũng được ha. Cùng với 10g bột gạo. Cho thêm vào đây nửa muỗng cà phê đường, cùng với một ít muối, cho phần vỏ bánh của chúng ta thêm đậm đà hơn. Tiếp theo mình sẽ cho 60ml bơ vào. Nếu các bạn không dùng bơ thì mình sử dụng dầu ăn cũng được nha. Mình dùng đũa khuấy đều lên, cho phần bơ này thấm đều vào trong bột. Lúc này mình sẽ rửa tay thật sạch và bắt đầu bóp cho phần bột này cho thấm đều vào nhau. Nếu các bạn thích ăn cái lớp vỏ bên ngoài nó hơi có bong bóng tròn tròn nhỏ nhỏ thì các bạn không cần trộn bơ với bột cho đều, mà mình sẽ cho nước vào luôn. Còn lúc này mình trộn bột với phần bơ cho đều một lúc thì nửa vỏ bánh của chúng ta làm ra sẽ mịn màng và ngon hơn. Khi bột đã được trộn đều thì mình cho vào đây khoảng 90ml nước. Rồi mình cũng nhồi lên cho thật là đều bột luôn nha. Tùy theo bột cũ hay bột mới mà các bạn có thể canh lượng nước cho vào bột. Nếu thấy bột khô quá thì mình cho thêm một xíu nước nữa nha. Còn nếu thấy bột hơi lỏng thì mình có thể cho thêm một ít bột khô vào. Mình nhồi một lúc, bột đã tạo thành một khối mịn dẻo. Mình sẽ để bột ở đây và đậy nắp lại, ủ trong thời gian 30 phút nha các bạn. Trong thời gian đợi bột nghỉ thì mình sẽ đi làm phần nhân. Cà rốt với củ sắn thì mình sẽ cắt hạt lựu nhỏ. Ở đây thì mình sử dụng khoảng 40g cà rốt nha các bạn. Phần củ sắn mình cũng cắt tương tự như vậy. Mình cũng cắt thành những hạt lựu luôn. Củ sắn thì mình sử dụng cũng khoảng 40g. Tiếp theo phần miến thì mình cũng cắt ra thành từng khúc nhỏ. Phần miến này mình sử dụng khoảng 50g nha các bạn. Với hành lá thì mình sẽ cắt nhuyễn ra. Phần nấm mèo này mình đã ngâm nở, bây giờ mình cũng sẽ cắt nhuyễn ra thêm nữa ha. Ở đây thì mình mua nấm mèo người ta cắt sẵn như vậy, mình chỉ cần ngâm ra hà. Như vậy phần nguyên liệu của chúng ta đã xong. Bây giờ mình sẽ đi trộn phần nhân. Đầu tiên mình sẽ cho 200g thịt heo đã băm nhuyễn vào một tô lớn. Nấm mèo, cà rốt,
miến và hành lá, củ sắn. Tiếp theo mình sẽ đi nêm gia vị. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê dầu hào, 2 muỗng cà phê nước mắm. Cuối cùng là hành phi. Mình sẽ cho vào đây một ít tiêu. Các bạn nào ăn cay nhiều thì mình cho tiêu nhiều ha. Sau đó mình trộn tất cả nguyên liệu này cho đều lên với nhau. Sau khi trộn đều thì mình sẽ ốp phần nhân bánh này khoảng 30 phút. Lúc này bột của chúng ta đã được nửa tiếng rồi. Mình sẽ lấy bột ra đi cán luôn nha các bạn. Mình chia bột này ra làm hai, rồi cán phần bột này mỏng ra. Sau khi đã cán mỏng ra, mình sẽ dùng chén cắt bột thành những miếng hình tròn. Mình sẽ rắc lên đây một ít bột khô để khi mình chồng lên với nhau không bị dính. Còn phần bột dư này mình tiếp tục cán mỏng ra và cắt bánh nha các bạn. Với món bánh này, phần vỏ bánh mình cán mỏng khoảng 3 mm. Phần này thì mình tiếp tục nhồi và cán lại cho đến khi hết phần bột luôn nha. Phần bột mình đã cán xong, phần nhân lúc này cũng đã thấm gia vị. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi gói bánh. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh một cách đơn giản. Mình sẽ dùng cây vợt chiên như thế này để tạo hình bánh. Mình lấy một miếng bột đã cán khi nãy, cho vào giữa cây vợt. Sau đó mình dùng tay ấn nhẹ xuống. Sau đó mình dùng tay gỡ nhẹ miếng bột ra. Sau đó mình sẽ cho phần nhân vào giữa. Tiếp theo mình sẽ cho trứng cút vào giữa. Rồi mình gấp hai mép bánh lại với nhau. Các bạn xo đều hai mép bánh và bóp cho dính chặt lại với nhau. Sau đó chúng ta vặn mép bánh qua lại để tạo kiểu. Các bạn nhúng mép bánh lại như vậy, nhìn cho nó đẹp hơn. Còn nếu không các bạn bóp mép bánh lại là được rồi ha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong một cái bánh rồi đó. Với cách tạo hình này rất dễ mà bánh của chúng ta lại đẹp nữa. Tiếp theo mình sẽ chia sẻ với các bạn thêm một cách tạo hình nữa nha. Trước khi mình gói bánh thì mình cán bột nhẹ lên cái nữa. Mình cũng cho nhân vào giữa như vậy luôn. Các bạn xo hai mép bánh rồi bóp chặt lại với nhau để khi chiên phần nhân sẽ không bị bung ra. Sau khi xo đều mép bánh và bóp chặt lại, mình sẽ bắt đầu ship bánh.
Như vậy là mình đã hoàn thành cái bánh rồi nè các bạn. Tiếp theo mình sẽ gói hết phần bánh còn lại, để mình gói thêm cái nữa cho các bạn xem ha. Như vậy là mình đã tạo hình xong món bánh gói. Bây giờ mình chuẩn bị chảo dầu để chiên bánh ha. Với món bánh này, mình cho dầu nhiều một chút để mình chiên ngập dầu nha các bạn. Lúc đầu mình bật lửa lớn, cho đến khi dầu sôi mình hạ lửa xuống chiên bánh với lửa nhỏ. Đến khi dầu sôi mình thử đũa, thấy dầu đã sôi quanh đũa thì mình hạ lửa xuống cho bánh vào chiên. Trong lúc chiên thì các bạn chở đều liên tục để cho bánh của chúng ta được vàng đều hai mặt nha. Sau khi bánh đã vàng đều thì mình sẽ vớt bánh ra. Tiếp theo như vậy mình sẽ chiên hết phần bánh còn lại. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh gói, hay còn gọi là bánh hoa vạc. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra cho các bạn xem bên trong ha. Bánh của chúng ta có lớp vỏ giòn xốp, bên trong nhân chín đều, gia vị thì ốp vừa ăn, đậm đà. Cách gói bánh thì cũng rất là đơn giản. Các bạn hãy thử một lần vào bếp làm món này để chiêu đãi cho cả gia đình mình nha. Like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé, để tạo động lực mình ra thêm video mới nha cả nhà. Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.